chào quý khán thính giả của TV Tuần-san Online. Đây là chương trình thời sự trong tuần thứ Tư ngày 26 tháng 4 năm 2023. Tôi là Nguyễn Hồng Anh và luật sư Nguyễn Tân Hải. Vâng, xin chào anh Hồng Anh, xin chào quý khán giả của TV Tuần-san Online. Thưa quý vị, trong chương trình thời sự hôm nay có hai phần. Một phần là thời sự, và phần sau là phần phỏng vấn thủ hiến Daniel Andrew của tiểu bang Victoria. Nhưng mà trước khi mà mở đầu với chương trình thì chúng tôi mời quý vị nghe một cái bản nhạc do tôi sáng tác vào năm 1977, tức là 2 năm sau khi Cộng sản chiếm miền Nam. Cái bài này là nói về kinh nghiệm của tôi trong thời gian đi vượt biên. Phải mất 5 năm sau chúng tôi mới qua được, đúng 5 năm sau, ngày 30 tháng 4 năm 80 tôi mới đến qua được bên đảo ở bên Ga Lăng. Và trong cái bài hát này thì lúc viết bài đó thì chúng tôi nghĩ rằng không biết có đi được không, có thể là đến bến bờ mà cũng có thể là chết ở dưới đáy biển và cũng có thể là bị bắt. Thì bây giờ mời quý vị theo dõi cái bài hát này để tôi tặng và tất cả những cái người mà đã từng đi vượt biên và đã từng xuống ở bên bờ sông để đợi chuyến đi. Chiều về trên dòng sông ta đứng ngóng trông, mong một ngày mai tới, mong một cuộc đời mới, mong chân trời xa xôi, mong ước không nguôi. Ta đi về đâu, mơ ước bao lâu, năm tháng trôi dần mà đường vội xa. Ôi em yêu dấu ơi, lòng ta đau đớn không nguôi. Hỡi người, hỡi người, ta đi về đâu, ta đi về đâu, về bờ yên vui hay xuống vực sâu, về miền dung thân hay chốn giam cầm. Ôi em yêu dấu ơi, lòng ta mơ ước lâu rồi. Hỡi người, hỡi người, ta đi về đâu, ta đi về đâu, ngày ngày trôi đi ta có đợi nhau, tình rồi phân ly như nắng chiều tàn. Chiều về trên dòng sông ta đứng ngóng trông, con thuyền nằm trên sóng trong một chiều buồn vắng. Vắng bóng người em yêu, vắng tiếng yêu đương, bao nhiêu niềm tin mơ ước đã lâu, ta vẫn cứ chờ để rồi tìm mất người rồi cũng xa. Kiếp sống chẳng là hư không. Anh hát, anh chơi đàn bài này nghe thấy buồn quá. Vâng. 48 năm trôi qua rồi, Vâng. mà vẫn là có biết bao nhiêu người vẫn có giấc mơ bên sông, Vâng. nhưng mà chưa đi đến được. Vâng. Và thưa quý vị, mở đầu chương trình thời sự, chúng tôi mời quý vị theo dõi thời sự ở Việt Nam. Thì thưa quý vị, trong những ngày qua, cái vấn đề mà ông Thái Văn Đường bị bắt là một cái đề tài mà được nói rất là nhiều. Và hôm nay chúng tôi mời anh luật sư Nguyễn Tân Hải nói lại đề tài nhé. Vâng, thưa quý khán giả, thưa Hồng Anh, thì ông Thái Văn Đường là một cái đề tài mà bây giờ vẫn còn được người ta chú ý rất nhiều. Là vì lý do ông là một người đấu tranh dân chủ, ông là một người đã được hưởng quy chế tị nạn tại Thái Lan, được hưởng quy chế tị nạn từ Liên Hợp Quốc. Nhưng mà ông đã bị bắt cóc về Việt Nam để mà
theo danh từ Cộng sản hay gọi để mà xử lý. Thế họ xử lý gì không? Họ xử lý ông Thái Văn Đường những cái mà họ gọi là cái tội trạng, là dám là tiết lộ ra cho công chúng biết những cái thâm cung bí sử của Cộng sản, những chuyện mà nó xảy ra mà chỉ có những người trong cuộc mới biết thôi. Đúng. Chúng ta là những người ngoài cuộc, chúng ta không thể biết được. Thưa quý thính giả, thì Thái Văn Đường đã bị bắt ở Thái Lan vào ngày 13 tây tháng 4 vừa qua. Và sau khi một ngày ông ta bị bắt, thì báo chí Việt Nam rầm rộ lên tin là ông ta đã bắt, công an ở Hà Tĩnh đã bắt được một người đã nhập cảnh Việt Nam trái phép mà trong túi không có giấy tờ gì hết. Và người đã khai mình là tên là Thái Văn Đường. Thì thưa quý vị giả, người ta đã làm một con tính. Nếu ông ta đi bộ từ Bangkok mà đi đến biên giới ở Hà Tĩnh, thì cái thời gian mà ông ta đi bộ hay đi xe và vượt qua rừng rậm cũng không đủ thời gian để mà có thể tới được Hà Tĩnh bằng một mình ông được. Nếu không có những cái người dùng những cái phương tiện chuyên chở thật là tân kỳ và không có bị trắc trở trên đường đi. Thì thưa quý khán giả, tờ báo Bangkok Times nó đã loan tin rõ ràng là không phải, kỳ trước chúng tôi loan tin là 5 người đặc vụ Việt Nam đã bắt ông Thái Văn Đường, thì cái điều đó là không chính xác, thực sự chỉ có 4. Và họ không phải sử dụng một xe four-wheel drive, và họ sử dụng là 2 xe four-wheel drive. Và trên cái đoạn đường ở ngoại ô Bangkok thì các máy security thu được của nhà dân ở đó, ở cái đoạn đường mà Thái Văn Đường bị bắt cóc, thì đã thu được những tiếng la thất thanh, tiếng kêu cứu. Và đó là tiếng kêu cứu và tiếng la của ông Thái Văn Đường. Thế sau khi bắt cóc rồi thì đặc vụ Việt Nam đã đem cái xe máy của ông ta đem bỏ lên một cái four wheel drive, và dép của ông ở bên ông đi dép chứ ông không đi giày, bị văng ra đó thì họ cũng đem lên, họ bỏ trong xe. Thì thưa quý khán giả, cho tới bây giờ thì người ta mới hỏi rằng Thái Văn Đường làm sao đến nỗi gì mà lại đặc vụ Việt Nam lại phải từ Việt Nam đi sang bắt, quan trọng ở nỗi nào? Thì như chúng tôi đã trình bày cùng với quý vị, với anh Hồng Anh, là Thái Văn Đường đã được cung cấp nhiều thông tin mà chỉ có người trong cuộc mới biết, trong nội bộ đảng mới biết, còn những người ngoài thì không biết. Thì theo tin ở Việt Nam cho biết thì hiện nay Công an Cộng sản Việt Nam đã bắt được như vậy là 8 người. Tại sao họ bắt được 8 người ở Việt Nam liên quan đến vụ Thái Văn Đường? Là bởi vì khi mà họ bắt cóc Thái Văn Đường ở trên đoạn đường ở ngoại ô Bangkok và vào Bangkok, thì họ đã tịch thu được như vậy là tới 3 cái mobile phone. Thì gồm có như vậy là ở trong mobile phone của Thái Văn Đường thì còn chứa những email và những tin nhắn đối với những người ở Việt Nam. Và trong đó có cả những cái nguồn tin mà Thái Văn Đường sắp sửa công bố nữa. Thì do Công an Việt Nam đã tịch thu được mobile phone, đã có thông tin ở trong đó, và họ trở ngược lại Việt Nam, họ đã bắt giữ như vậy. Chúng tôi được biết rằng họ bắt giữ như vậy là tất cả là 8 viên chức của chính phủ ở ngoài Bắc, là những người đã cung cấp thông tin cho Thái Văn Đường để đem lên Facebook và công bố với lại công luận. Thì bây giờ chúng ta hiểu rằng lý do chính họ bắt Thái Văn Đường là để họ thanh trừng chính những cái người ở trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam đã đưa cho Thái Văn Đường những cái thông tin mật đó. Thì thưa quý khán giả, thì người ta bây giờ rất nhiều các cơ quan, các tổ chức mà nhân quyền thế giới thì yêu cầu ở Việt Nam phải thả Thái Văn Đường. Mà Liên Hợp Quốc chắc có lẽ cũng sẽ có những cái yêu cầu là phải thả một cái người đã được hưởng quy chế tị nạn. Nhưng mà chính phủ Việt Nam, Cộng sản Việt Nam thì vẫn giữ im lặng. Và tôi nghĩ rằng cái vụ xét xử Thái Văn Đường sẽ còn rất nhiều thời gian họ mới xét. Bởi vì trong cái thời gian điều tra, họ muốn biết rõ rằng nguồn gốc, những cái nguồn tin Thái Văn Đường có là xuất phát từ đâu. Thành thử ra sẽ có một số những nhân vật mà tôi nghĩ rằng không phải là thấp đâu, cũng là cao cấp, chắc có lẽ cũng bị rắc rối đến trong tương lai vì những nguồn tin đã cung cấp cho Thái Văn Đường.
Và thưa quý vị, mời quý vị theo dõi một cái đề tài khác, đó là có tin là con trai của bà Nguyễn Phương Hằng khiếu nại với là nhà nước về cái vấn đề mà ông Dượng ghé, và nghe nói rằng là ông đứa con đó có thể kiện ông Dũng Lò Vôi. Xin anh nói vấn đề tài này anh. Thưa quý thính giả, thì bà Nguyễn Phương Hằng là một hiện tượng ở trên online. Như chúng ta đã biết, mà bây giờ bà ta đã bị như là công an giam giữ, tạm giam như vậy đã hơn 8 tháng rồi. Hơn 1 năm rồi. Hơn 1 năm rồi ấy? Vâng, nhanh quá. Tôi cứ nghĩ là 8 tháng, bây giờ 1 năm rồi. Thưa quý thính giả, thì hơn 1 năm rồi bà bị giữ. Thì người ta không biết là khi người ta nói là bà ấy có con trai với ông Huỳnh Uy Dũng, tự là Dũng Lò Vôi. Nhưng mà thực sự tất cả bà Phương Hằng là có 4 người con, 3 trai 1 gái. Và ông Dũng Lò Vôi chỉ là người chồng thứ 3, tức là bà 3 đời chồng. Thưa quý giả, người con trai cả của Nguyễn Phương Hằng là anh Nguyễn Quang Tuấn đã nhiều lần làm đơn lên công an để mà xin thăm viếng mẹ mình. Nhưng mà cái đơn nào của ông lên là cũng bị bác bị từ chối hết. Ông không muốn cho bà Phương Hằng gặp con trai. Nhưng mà hình như ông Dũng Lò Vôi thì có được thăm bà một lần, chúng tôi nghe nói. Và thưa quý thính giả, thì mới nhất gần đây thì anh Nguyễn Quang Tuấn, tức là con trai bà Phương Hằng, lại nộp đơn lên trên cho công an để mà xin thăm viếng bà, lại bị từ chối nữa. Thì lần này anh nộp đơn, anh tố cáo với lại công an rằng là Huỳnh Uy Dũng, tức là tự là ông Dũng Lò Vôi này, là người tòng phạm với bà Nguyễn Phương Hằng trong cái chuyện mà sử dụng online để mà gọi là nhục mạ lị người khác, đi ngược theo điều 331 đó anh. Tôi nghĩ đúng đó. Vâng. Thì có lẽ nó đúng, là bởi vì chúng tôi cũng đã theo dõi một vài những cái băng của bà Nguyễn Phương Hằng, chúng tôi rõ ràng thấy Dũng Lò Vôi ngồi cạnh và nhiều khi lại còn gật gù, tôi vẻ rất là tâm đắc với những lời phát biểu và có nói trong đó nữa. Và thưa quý giả, thì là chúng tôi cũng đã coi một cái clip ngắn ông Dũng Lò Vôi trong lúc mà cùng với bà Phương Hằng đã có lần lên tiếng là sẽ dọa đập chết những cái người mà chống ông và bà Phương Hằng. Có, chính ông nói chuyện, chúng tôi có nghe. Nhưng mà thưa quý giả, lần này thì ông Dũng Lò Vôi tôi nghĩ là chắc cả gặp khó khăn rồi. Đương nhiên rồi. Là bởi vì đó, cái cậu con trai của bà Phương Hằng thì nói rằng mẹ tôi đâu có điên đâu, mà ông lại yêu cầu bác sĩ tâm thần giám định về tâm lý mẹ tôi. Thì người ta đặt rất nhiều câu hỏi, nếu giám định tâm lý của bà thì bà sẽ không mất chức CEO, tức là không được làm là tổng giám đốc công ty Đại Nam nữa, và những phần hùn của bà như vậy là tôi nghĩ là sẽ không còn được giữ nữa. Thì theo như kinh nghiệm chúng tôi biết, thì cái chuyện mà con trai của bà Phương Hằng mà nộp đơn lên công an mà tố cáo Dũng Lò Vôi này, tôi nghĩ là nó cũng sẽ có những kết quả nhất định. Là bởi vì tại sao kết quả nhất định chúng tôi có thể khẳng định được như vậy? Là bởi vì giàu quá. Nói đến công an là phải nói đến bắt người, giam người, lấy lời khai và moi tiền. Đây là tôi nói công an Việt Nam nhé, và còn chỗ khác. Và đó là nghề của chàng. Mấy chục năm nay như thế rồi. Mà Dũng Lò Vôi mắc một cái tội rất là lớn. Cái tội đó là tội có tiền. Thành thử ra cái lần này tôi nghĩ rằng công an sẽ không bỏ qua nếu có người nộp đơn tố cáo. Đương nhiên là thành thử ra cái chuyện mà khởi tố Dũng Lò Vôi cũng như làm khó dễ, đây chỉ còn là vấn đề thời gian mà thôi. Vâng. Và tiếp theo mời anh nói một cái tin nữa là nhà văn phản kháng đối kháng Dương Thu Hương vừa rồi được một cái giải rất là cao quý, mà không phải cao quý nữa mà nó còn được nhiều tiền nữa, nó đến 200.000 euro, là có lẽ là cái giải về văn học mà cao nhất chỉ sau cái giải Nobel mà thôi. Mời anh. Vâng, thưa anh Hồng Anh, thưa quý khán giả, thì nói đến các nhà văn Việt Nam thì có nhiều nhà văn, nhưng mà tôi nhớ đến 2 người thôi, đó là nhà văn Dương Thu Hương và Nguyễn Huy Thiệp. Đấy là tôi nhớ là từ thời trước đây. Mà riêng nhà văn Dương Thu Hương thì rất là nổi tiếng, bởi vì bà đã như vậy bắt đầu viết từ năm 1985 với cái tác phẩm đầu tiên hồi bà còn trẻ, tức là Hành trình ngày thơ ấu. Và có những tác phẩm mà chúng ta nghe đến là phải biết ngay là của Dương Thu Hương rồi, thí dụ như là Thiên đường mù. Một cái câu nói rất là hay. Thiên đường xã hội chủ nghĩa là một thiên đường mù, và những người đó sẽ không được nhìn thấy cái gì hết, bị che hết đấy. Thì thưa quý vị giả, thì Hàn Lâm Viện Pháp đã trao giải thưởng cao quý về văn chương cho nữ văn sĩ Dương Thu Hương. Đây là cái giải thưởng Sino del Duca năm 2023. Thì thưa quý vị giả, giải thưởng này chỉ có thua cái giải thưởng Nobel về văn chương thôi, nhưng mà cái trị giá của nó lại không phải là chỉ có một cái bằng khen đâu. Thưa quý vị giả, đây là tiền thật, tiền tươi. Đấy. Thì bà đã được như vậy là tặng cho như vậy là cái giải thưởng như vậy là cộng với lại cái sự tôn vinh, bên cạnh là 200.000
tiền euro khoảng 330.000 Úc Kim. Vâng, khoảng hơn 330.000 đô la Úc. Thì người ta đã nói thế này, văn đàn quốc tế châu Âu đã tôn vinh nhà văn Dương Thu Hương là một nhà văn lớn vì nhân cách và sự nghiệp xuất sắc, đã truyền đi thông điệp về chủ nghĩa nhân văn hiện đại. Và thưa quý giả, thực sự là bà ấy xứng đáng để nói thật, là bởi vì các tác phẩm của bà phần lớn đều đã được dịch bằng tiếng Pháp. Và trong cái thời gian mà bà còn sống ở Việt Nam viết văn thì bà ấy đã từng có cái lời kêu gọi hãy lật đổ cái chế độ Cộng sản Việt Nam đi. Vâng. Bởi vì đây là một cái chế độ thối nát, một cái chế độ gọi là thiên đường mù, què quặt. Nhưng mà nó vẫn tồn tại là bởi vì thiên đường mù anh. Thì thưa quý giả, thì nhà văn Dương Thu Hương đã viết nhiều quyển tiểu thuyết, nhiều quyển truyện mà để phê bình cái xã hội chủ nghĩa què quặt của Cộng sản Việt Nam. Nhưng mà cái tác phẩm nổi tiếng nhất thì tôi vừa mới nói với anh là Thiên Đường Mù, và tác phẩm nổi tiếng thứ nhì sau này nhất là Đỉnh Cao Chói Lọi, là viết về ông Hồ Chí Minh. Mà thưa quý giả, hình như là bà được giải thưởng này cũng vì là Hàn Lâm Viện Pháp đã xem cái quyển mới nhất viết về Hồ Chí Minh. Thì thực sự đó là một người đàn bà can đảm. Và người ta nói rằng cái giải thưởng bà mới nhận được chỉ là cái phòng chờ đợi cho cái giải Nobel về văn chương thôi. Thì thành thử ra hy vọng bà nữ văn sĩ Dương Thu Hương có thể là được nhận giải Nobel về văn chương nếu mà họ chú ý đến nhân quyền và chú ý đến cái sự can đảm của bà trong cái việc đấu tranh dùng ngòi bút của mình. Và thưa anh, rất là vắn tắt về cái ngày Anzac Day ngày hôm qua. Thưa quý giả, thưa Hồng Anh, thì ngày Anzac Day ngày hôm qua thì đã được tổ chức rất là long trọng. Thì riêng cộng đồng Việt Nam của chúng ta, hoặc nhất là hậu cựu quân nhân quân lực Việt Nam Cộng Hòa tại Victoria đã tham gia trong buổi diễu hành. Và như anh thấy đó, thì buổi tham gia trong diễu hành hôm qua thì cái con số lượng người trong cộng đồng Việt Nam đi thì là rất là đông. Và lần này là riêng tại Melbourne rạng sáng ngày Anzac, tức là ngày Anzac Day là ngày hôm qua đây, thì rạng sáng đã có 40.000 người đã tham dự cái buổi lễ mà gọi là cái lễ gì? Trời hay còn đang tối đó, hừng đông á. Thì lần này thì nó thực sự ra người Úc cũng như người các sắc tộc khác, trong đó có sắc tộc Việt Nam đã tham dự cái buổi Anzac Day một cách rất là đông đảo tại khắp nơi. Nhất là cộng đồng Việt Nam cũng đã tổ chức Anzac Day ở tại RSL, ở tại Dandenong, do cộng đồng người Việt tự do tổ chức, thì cũng đã được sự tham dự đông đảo của người địa phương, cũng giống như là của các đồng hương Việt Nam. Và thưa quý vị, như chúng tôi vừa nói, cái phần sau này là phần phỏng vấn thủ hiến của tiểu bang Victoria, và mời quý vị theo dõi chương trình này. Good day, our viewer. We would like to introduce you our Premier of Victoria, the Honorable Daniel Andrew, come today to have a talk with our staff and also with our viewers. This is the Premier. Yes, Premier Daniel Andrew, welcome you back to our program. Yeah, later congratulations for your third term. And you are now the longest serving Labour Premier in Victoria. Last year you came here and in our interview, we asked you something about funding for the Vietnamese community, and your government is very generous, to give the project for the Vietnamese Museum Australia about another $2.3 million, and also for the Vietnamese Community Association in Victoria and the traders in the Victoria Street in Richmond. So each $400,000 for 4 years. We thank you. And maybe you know that, now in our community, there is a dispute about the ownership of the project of Vietnamese Museum Australia. And last time you hope that with your funding in 2025, we will celebrate the completion of the project and also of the 50 years of the Vietnamese community resettlement in Victoria. But I'm sorry that, today something no good happened. That, there is a dispute between the VMA Limited and the VCA Vic about the ownership.
And as far as I understand, this matter will go to the court soon. So my question is, if the VCVIC requests you to stop, release the funding pending for the court case, what will you do? Yeah. Well, first of all, thank you so much for having us along. It's great to be here. Xin King Chao Kui Wei. It's a great honour to be here with you again. And thank you for your kind words in relation to our election victory at the end of November last year. All of my colleagues and I were humbled and honoured to be chosen again by the Victorian community. And I think it's fair to say that we were very strongly supported by Victoria's Vietnamese community, and we're grateful for that over many, many years, whether it's in my own local community of Springvale, Noble Park, and many other communities. I know and I've seen firsthand just how big a contribution the Vietnamese Victorian community make. Hard work, family, faith, then even more hard work, a focus on education, a focus on giving back, a focus on being very generous, big hearts. And I've been always warmly welcomed into so many different Vietnamese businesses, Vietnamese homes, and the Vietnamese community is a very, very special thing for me. On the specific issue, I want this built. I want the museum finished and open so that in 2025 we can celebrate something that is incredibly special, a story of hope and courage, a story of hard work, of family, a story of making Victoria better and stronger, and that is the Vietnamese resettlement, the Vietnamese migration story. This dispute is, as you said, it's in the courts, so I'm limited in what I can say. There's some matters I shouldn't speak about because the court process needs to run its course. The most important thing is, the advice I have is that all the proper processes were followed. We've made our funding commitment, we've been re-elected, we've got a budget coming up, I want to provide that money and I want to get this museum built. And not just any museum, a spectacular museum that can do justice and showcase the Vietnamese Victorian effort, the contribution, the critical role that Vietnamese migrants have played, and those who are descendants of Vietnamese migrants have played in our modern Victorian story. Less lawyers and more builders, so we can get this museum open. Wow, Mr. Premier, during the election, you talked to the voter that, okay, you have a plan for the next 4 years. Now you won the election. That's right. And this is the third Daniel Andrew cabinet. No, I think more than that. But the third term. Yes. And so tell us a bit about your plan for Victorian, because you know that inflation has eroded our budget. Yes. We have to deal with a lot of things: food price increase, interest rate, everything. Yeah. But the wages not increase, like the consumer price index. So tell us a bit about the plan of your government in order to help in childcare, family support, electricity, and everything. To ease the pain of the community. And there is pain there, it's very challenging. Cost of living pressures are very real and they're affecting families right across the state. The most important thing is to acknowledge that some things we can influence. So for instance, interest rates, that's not a matter for the state government, that's a matter for the Reserve Bank. The price of food is so often determined by factors that are well beyond the control of a state government. But there are some things we can do. And it starts with doing the things that we said we would do. So keeping our promises, honouring our word, and honouring the commitment that we made to the Victorian community. So we said we would make kindergarten free from day one of term one this year, and we have made it free. No more fees. That's an average saving of more than $2,000 per child per year for every family that's got a young one, a little one, in kinder. That's money in your pocket instead of anyone else's, and that's the best place for it. We said that we'd have the fourth round of the power saving bonus. This is $250 by simply visiting a website, typing in the number on your power bill. Firstly, compare, check, make sure that you're not paying more than you should. Make sure that you're on the best deal. These greedy companies, they don't ring you up and say,
you're on a bad deal. You should change. They take your money. You have to keep them honest. You have to check and double check. Plus you get $250 cash for doing that. And that's real money. Again, the best place for that is in your pocket, not anybody else's. Then, of course, I've just, this morning, I was out visiting one of our many level crossing removal sites. We said we would push on and continue a big build agenda. Hospitals, schools, road, rail, keeping people in work, supporting small businesses and large, and making sure that we have the infrastructure that we need for the future. So we're pushing on with all of that also. So in every one of the different areas that we committed, you'll see in just a couple of weeks' time, when the state budget is delivered at the end of May, we will make progress. We will move to deliver all of those election commitments. They'll all be honoured. They'll all be actioned. They don't all get delivered in 1 year. It's a 4-year, and indeed, in some respects, it's an even longer agenda than that. But you'll see the budget will be doing what we said we would do, because that's really important. But whether it's kinder, or the power saving bonus, or lots of other things that we're doing, practical action to help families with the cost of living. It's never been more important than it is now, because people are working very hard, but all their bills are going up, and we need to look out for them. And that's exactly what we're doing. And we know that the Victoria now is the most populous state. That's right. This is the place to come. Yeah. Melbourne will be bigger. So Melbourne will be the biggest city in Australia very soon. It's hard for Victorian government as well, because you have to look after too many people. We've got to keep spending and building. That's the thing. And how about the tax issue? Well, the thing is this. We have to make sure that we collect revenue to pay for services, but we have to always be minded, always have a deep regard for people's capacity to pay. And that's where you have to have a tax system that some people would say that there's no such thing as a fair tax system, but we have to always strive to be fair and to support those who need it, and to get a contribution towards the provision of services, hospitals, schools, road, police, all the things that we need. They have to be supported by those who have a capacity to pay. That's what's fair. That's the only way that we can do it, and that's the approach that we've always taken. This will be the ninth budget that we've had the great honour to deliver, and it'll have the same values. Difficult decisions, yes, because leadership is not about doing what's popular. Leadership, as your viewers know, leadership is about doing what's right and what needs to be done. And we had to borrow a lot of money to get through COVID, and now we have to pay that back. Otherwise, our children, our grandchildren, won't have the sort of opportunities that we want them to have. So the budget will deliver all of our election commitments, and then it will also begin the process of paying back that pandemic debt, and making sure that we're strong and set up well for the future. Okay, thank you. Premier, despite the opposition from the traders and local residents in Richmond and in Victoria Street, the pilot, safe injection room now is a reality. And as we know that your government accept almost all recommendation from the review panel. Yes. So now, what do you think? What kind of help, support you can help the people in Victoria Street, trader in Victoria Street, to run their business, if there are many drug users in this area, and it will affect their business? Well, there's a couple of points. Obviously, there was an independent review. That review made recommendations. Some of those recommendations, very important elements of the report, was about amenity and making sure that everybody who can use the supervised injecting facility away from Victoria Street in that supervised injecting room is doing that. Not in laneways, not in alleyways, not on Victoria Street or any other street. They should be at the injecting facility. That's the safest thing for them. That's the best thing for customers, for traders, for local families. It just makes sense that that facility should be used. And there's a number of specific things that we can do to improve and increase the number of people who are injecting drug users using the facility that is there for them, the safest and best thing for them to do. It's also a point where that journey towards getting off drugs, whether it's in support of all manner of different issues,
So counselling, other drug treatment services, housing, all sorts of other supports can be provided, and the injecting facility can be the entry point, can be the beginning of that. The other thing too is that we have stood with the Victoria Street traders always. We made election commitments in relation to supporting an absolute showcase of that Victoria Street, so that everyone can understand that this is one of the most brilliantly diverse and vibrant multicultural precincts anywhere in our state. And of course, you can't think of Victoria Street without thinking about the Victorian Vietnamese community. So this injecting facility, and these are difficult issues to talk about. They're not easy issues, but it has saved thousands and thousands of lives, because we've seen literally 6,000 people overdose, but no one die, because somebody was with them to provide them with the care and support that they need. We remember only a few years ago when there were dozens and dozens of people dying every year, lonely, tragic deaths, with nobody there to revive them, nobody there to provide them with care. This is a better way. It's challenging though. Issues of injecting drug use, issues of people being addicted to drugs are not easy. They're very complex issues. But again, we have to do the right thing, and the right thing is to stand with those who are vulnerable, and that's people who are in the grips of these drugs. Make sure more and more people use the injecting facility, and then try and improve the amenity and the experience for all of those who are close by, which is not just traders, that's residents as well. So we'll be faithful to that. But as unpleasant and as difficult as this is, it's much better than attending funerals every single week as people die from heroin, as used to be the case, tragically. Mr. Premier, you know that the population of the Australian originally from Vietnam in Australia, in Victoria now, is over 130,000. That's right. Mostly they live in Richmond area, Springvale, Maribyrnong and Brimbank. Yes. You know, only in Springvale, about 12.5% of Vietnamese living there, originally from Vietnam, over the population of the voter, yes. 12.5. Many of them living in Brimbank. So I heard about the Victorian government has a plan to develop or to help us, to help those the Vietnamese community in those areas to have the precinct, like the Asian precinct or the Vietnamese precinct. And my question is whether you have any plan relating to the helping the specific Vietnamese community in those areas. Well, yeah, the most important thing, I was down in Springvale on Friday and visited both the Springvale markets and went and had a good chat to a few traders. Yeah. It was very good. Had a nice lunch and spoke to lots of different people. It's good to get out and about in the community and listen to people, see what's happening. That's one part of our multiculturalism. That's one physical location where the Vietnamese community's impact is so obvious and brilliant. Springvale's a special place for me. It's where I live, or very close to where I live. I'm in the next suburb along, and I've got many Vietnamese friends. My kids have gone to school with many Vietnamese families. The local community is a very strongly Vietnamese area. But you're right, that's not the only community. There's many other communities. The key point here is we did make some commitments about cultural precincts, about festivals, about properly supporting different events, not just to celebrate culture and heritage, but to share culture and heritage. The key point is this: we have to have ideas, projects, proposals that are driven by the Victorian Vietnamese community. It's not for me to tell the community what they need or what they want or what is special to them. The community has to drive that. And that's the thing, despite the current issues, the museum came from the community. And that's why it's such a strong thing, a very strong proposal, one that we funded originally, and then we provided some top-up funding as well. So it's one of our most significant multicultural community capital works commitments ever. When you think about it, it's a very substantial amount of money. But my door is always open. I always try and work as hard as my Victorian Vietnamese community friends and colleagues do. And part of that
is to have an open door to listen and to find what are the ways in which we can support the community in the future. It's a proud community, a growing community, the community of hard work and real sense of compassion. But you've got to drive it. You've got to say, right, we want a community centre here, we want to run these programs over here, we want another festival. The community, and particularly the younger members of the Vietnamese community, the children and grandchildren of those who have been here from the beginning over those 50 years, they have to drive what the next chapter looks like. And my door will always be open, always, because I value the Vietnamese Victorian contribution. Thank you, Premier. Thank you, Mr. Daniel Andrew. It's the second time you came to our office, to have a talk interview on live TV Tuần-san. And thank you for coming. And I think that maybe you will come again sometime. I'm looking forward to my third visit already. But for the fourth term. Well, we've got a lot to get on with. But again, thank you. I'm humbled and honoured to count amongst my friends many Victorian Vietnamese families and the support that I've received both at a local level in that Springvale Noble Park area and across the state is very important to me. I always remember just how special some of those friendships are, and will always be there for the Victorian Vietnamese community. And I can't think of a better way to do that than to listen to the community, be driven by the community, and of course do the things we said we would do, which is exactly what we will do. Thank you, Premier. Thank you. Thưa quý vị, vừa rồi quý vị nghe phần phỏng vấn thủ hiến của tiểu bang Victoria, ông Daniel Andrew. Chương trình thời sự chúng tôi đến đây tạm chấm dứt. Chúng tôi Nguyễn Hồng Anh và luật sư Nguyễn Tấn Hải. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình này. Vâng, xin hẹn gặp lại quý vị lần sau. Chào anh Hồng Anh. Từ trong người dòng máu chảy từ trong tim, lửa ôn hận đã tràn tuôn tới căm hận muốn chờ. Dòng máu chảy từ trong mẹ, dòng máu chảy từ trong anh, và trong chỉ là từng giọt máu anh em. Dòng máu này hai tiếng quê tôi, Việt Nam ơi tiếng quá bồi hồi. Máu dân mình vẫn còn tuôn rơi, cũng ruột này mình còn chia đôi. Dòng máu chảy đất nước xanh xao, chừng nghe ra hai tiếng đồng bào. Ôi lạ lùng đất nước tôi ơi, thấy trong lòng một trời xuân sao. Dòng máu chảy kia sông dài, từ biên rộng đồi non cao, bầy chim lạc từng đàn vô cánh trong đồng vắng dề. Dòng máu chảy này phố thị dồn tiếng cười làng thôn ơi, làm tim mình bừng bừng dòng máu Việt Nam. Dòng máu chảy từ trong người, dòng máu chảy từ trong tim, lửa uất hận đã tràn tuôn tới căm hận ngút trời. Dòng máu chảy từ trong mẹ, dòng máu chảy từ trong anh, và trong chỉ là từng giọt máu anh em. Dòng máu này hai tiếng quê tôi, Việt Nam ơi tiếng quá bồi hồi. Máu dân mình vẫn còn tuôn rơi, cũng ruột này mình còn chia đôi. Dòng máu chảy đất nước xanh xao, chừng nghe ra hai tiếng đồng bào. Ôi lạ lùng đất nước tôi ơi, thấy trong lòng một trời xuân sao. Dòng máu chảy kia sông dài, từ biên rộng đồi non cao, bầy chim lạc từng đàn vô cánh trong đồng vắng dề.
dòng máu Việt Nam.